lại ok hết. Lo ok 1 2 3 hết rồi. 2 3 hết rồi. 2 3 go. Hết rồi. Thế xem nào. Đấy, vui hết mình. Xong. Ôi, nó cho ké tí nữa. Không em ơi, ngọt thật. Bây giờ hát vài ca này. Hát vài ca này, anh em mình là một gia đình. Là gia đình là phải chơi nhiệt tình. Rồi. Chơi nhiệt tình là phải chơi hết mình. Anh một bình rượu mà về có anh bảo là hôm nay quá phấn khởi, chỗ là bình rượu chú đây quá phấn khởi, chỗ là bác không uống được quảng đấy đây là hết mức rồi. Tôi vui là cái của anh ơi, chưa hết mức đâu. Anh em mình cứ vui đi, chưa hết mức đâu. Cứ vui đi lại, không làm gì đã hết mức. Không phải nói quên để anh biết nữa. Cứ để mãi thôi mà. Không, không, không.